chắc cái sữa này tối rồi cũng thiếu sữa đâu. Đi vào hộ nhà Yến Mạnh làm Yến nó nhờ này, mình không vào hộ không được, nhưng mà không biết hôm nay thằng Mạnh nó có ở nhà không. Vào hộ cán cái lên đi cho nó phẳng, như cần láng lên. Dễ bố. Sửa cái xe này nốt, nhưng mà chắc chiều về tối về sửa. Vào hộ anh Cái dầu nó bị sao ấy? rồi bẩn hết rồi. Cho vào hộ anh Mạnh làm cái kia nó xong đi. Mái nhà à? Còn lên đấy. Còn mấy hôm trên sắt mang được. mấy hôm nữa thì Yến vào trong cái nhà nó làm xong đâu. Còn cái vách Cương hôm nay có đi học không? Chiều đi học không? Chiều không đi học không? Ngày mai mình đi. Thế đi vào thăm bố chơi không? Vâng. Thế đi vào hộ bố nhé. Vâng, có đi xe điện thôi. Thế đi xe điện kia, bố đi xe này nhé. Vâng. Thế đi vào đi. Tí là muộn. Không biết anh Mạnh nay về có nhà không, hộ không muốn. Bố đi xe nào? Làm mệt. Bố đi xe ba bánh, tí về còn chở ít cát. Thế đi. Bố đi trước nhá. Sao Mạnh sao không khóa cửa nhỉ? Em Mạnh đi về xong khóa cửa. Không biết em Mạnh ở nào. Mạnh ơi! Em Mạnh! Em Mạnh ơi! Nói về nhà. Chắc là đi ra chợ bệnh viện chăm anh Trâm rồi. Đi cắt lợn vào đây. Xe nó trượt cá rồi cơ ạ. Trượt mà bánh hỏng trượt cá rồi. Đâu? Cái đâu rồi? Vứt ra ngoài kia. Sao? Nó trượt cá. Em Mạnh ra chợ rồi bố. Mạnh đâu rồi? Ra chợ rồi. Không thấy à? Không thấy đâu. Em Mạnh chăm ra chợ. Đưa ơi. Đây. Gạt cái này lên cho bố đi, để bố lấy cái xe đất rồi đi. Đổ đi, em gạt này lên cho bố đi. Để mai lấy cái cát này còn lãng cái mặt nó mới mịt, nhớ chưa? Đi lấy cái xẻng kia đi, để bố lấy xe đất rồi đi. Bây giờ thì tranh thủ sửa xe cho họ nữa. Mấy con bồ câu lấy về cho anh Mạnh không chăm nó lại bay đi mất rồi. Nào chị Yến vào lấy vào cho chị Yến tiếp thôi. Được. Anh biết bắt được à? Ôi. Nào, lên con.
Tôi lấy sẹn không có sắn. Làm ra. Đang sắn lên bằng. Không biết cao đâu. Còn lấy cái cuốc cái đâm đâm luôn đi. Đập thế hả? Cuốc đây. Đâm đi cơ ơi, lấy sẻng đâm đi. Cô ơi, đập để bố nó cái cát đây này. Để mà bố. Ừ. Ừ.
hết. Chắc lấy cái xe chở cái cát chút cái bàn nó cười. Lấy xe này cho bố. Múc cao này. Bên kia. Bên kia.
Cho cá vào ít nhé. Hả? Thả cho cá vào ít đi. Chị ơi, Đây. con đi về trước đi đón em đi. Vâng. Nhấc kim ngân đi. Vâng. Bố làm nốt đi. Xong tối bố đưa đi uống trà sữa. Vâng. Thế con về trước nha bố. Ừ. Con lấy đi. Thằng Mạnh đi đâu nhỉ? Thằng này về toát không gặp nó. Đã biết nó đi đâu đây? Đang đây của nó giá nó về hộ kìa. Mình có làm sao được. Nhưng mà đã chở xí rồi chắc phải làm nó còn lấy ít cát nữa. Thằng này không biết nó đi làm cái công việc gì mà vào không gặp nó. Cậu Yến thì con nhỏ không bảo hộ được. Còn này con đi lục bông đi đâu rồi. Chết rồi. Nay chắc phải làm muộn rồi. Nhìn đứng bếp bên nhà đây. Chắc phải lấy ít cát khô nữa về phụ mới được. Mỗi chỗ này chắc không đủ. Tôi đã vào rồi, cố làm cho nó xong đi thôi. Đợt này mình lại vất vả rồi, mỗi mình thế này. Người kia chắc là nó đi công ty đi đâu. Không gặp nó. Không biết đi làm cái gì không biết. Chắc đi xúc ít cát đây. Cát ở cô. Chắc lấy cái tạm cát này và lấn vào mới được. Cái mỗi cát kia chắc mình sẽ
con này hộ tốt quá, nó đi học rồi. Bố con làm đỡ buồn. Chắc mai bà mẹ Yến nó vào hộ dọn dẹp cái đằng trước mới được, chứ mỗi mình nó làm mệt lắm, nhà còn nhiều việc nữa. Thằng Mạnh mà hộ mình nhanh quá mà nó có hộ, chả biết nó đi đâu, không gặp nó. Chắc bấy nhiêu đủ rồi. Cái kia là đủ rồi.
san bớt này ra đây một tí, một phần cát nhỏ phần cát to lẫn nhau. Lấy ra đây trộn phát lên.
Chắc biết mì ở đây không?
vách lâu đấy. Thằng Mạnh biết hộ mình nhanh, mình làm vừa việc nhà nữa, đoán tranh thủ thời gian này hơi lâu ấy. Đống cát chiều về nó có xúc vào không? Ít cát này chắc để mai xây làm cái nó có bếp lò ở đây thôi. Một tí xi này chắc là đủ.